Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Hành trình 6 hơi thở cuối. Tập 3. Sau khi chết, ta ở đâu? Trong tập trước, những hiểu lầm phổ biến quanh tự thư Tây Tạng đã được làm rõ. Đây không phải là một cuốn sách thần bí dành cho người chết, mà là văn bản hướng dẫn tu tập và nghi lễ, thường bị đọc sai mục đích khi tách khỏi bối cảnh Phật Pháp. Từ đó, câu hỏi lớn tiếp theo tự nhiên xuất hiện. Sau khi chết, tâm đi đâu? Tập này sẽ đi vào khái niệm trung tâm nhất, trung âm, Bardo. Khi con người bắt đầu chấp nhận rằng cái chết không phải là dấu chấm hết, thì ngay lập tức một câu hỏi khác xuất hiện. Sau khi chết, mình ở đâu? Câu hỏi ấy xuất hiện rất tự nhiên, không phải vì tò mò mà vì bất an. Bởi nếu cái chết không kết thúc mọi thứ, thì khoảng thời gian ngay sau đó trở thành một vùng mờ mà ai cũng muốn hiểu. Trong Phật Pháp Tây Tạng, vùng mộ đó không bị bỏ trống. Nó có tên gọi, có mô tả, có vị trí rõ ràng trong toàn bộ dòng chảy của sinh tử. Và tên gọi ấy là Bardo, trung âm. Geshe Georges Dreyfus, một học giả Phật Pháp Tây Tạng, đồng thời là tu sĩ đã trải qua hệ thống đào tạo tu viện nghiêm ngặt, giải thích rằng Bardo không phải là một nơi chốn, nó là một trạng thái. Chỉ riêng câu này thôi cũng đủ để phá vỡ rất nhiều tưởng tượng quen thuộc. Trong suy nghĩ thông thường, khi nghe đến trung âm, nhiều người hình dung ra một không gian ở giữa hai thế giới. Không phải cõi sống, cũng chưa phải cõi tái sinh. Một kiểu phòng cho linh hồn. Nhưng Phật Pháp Tây Tạng không nhìn như vậy. Theo lời giảng của Geshe Georges Dreyfus, Bardo không phải là một địa điểm, mà là một giai đoạn của kinh nghiệm tâm thức. Nó xảy ra khi một trạng thái cũ đã chấm dứt, nhưng trạng thái mới chưa hình thành đầy đủ. Và nếu nhìn kỹ, Bardo không chỉ xuất hiện sau khi chết. Trong Phật Pháp Tây Tạng, Bardo có nhiều loại. Không phải chỉ có một trung ấm duy nhất. Geshe Georges Dreyfus giải thích rằng, bất cứ khi nào con người bước ra khỏi một trạng thái quen thuộc và chưa bước hẳn vào trạng thái tiếp theo, thì lúc đó đang ở trong một dạng Bardo. Giữa thức và ngủ, có Bardo. Giữa ngủ và mơ, có Bardo. Giữa mơ và tinh, cũng có Bardo. Và dĩ nhiên, giữa chết và tái sinh, cũng là Bardo. Cách nhìn này khiến trung ấm không còn là điều gì quá xa lạ hay huyền bí. Nó trở thành một phần rất quen thuộc của đời sống, chỉ là ở một cấp độ sâu hơn. Khi nói riêng về Bardo sau khi chết, Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh rằng đây là một giai đoạn rất đặc biệt, bởi lúc này thân xác không còn hoạt động như trước, trong khi tâm thức chưa bị neo vào một hình hài mới. Chính vì vậy, kinh nghiệm trong Bardo rất mạnh. Không còn thân để che chắn, tâm trở nên nhạy cảm hơn. Những khuynh hướng quen thuộc, những thói quen tâm lý, những nỗi sợ, những bám víu, tất cả đều có xu hướng hiện ra rõ ràng hơn. Geshe Georges Dreyfus từng nói một ý rất đáng chú ý. Trong Bardo, tâm không có chỗ để trốn. Câu nói này không mang tính hù dọa. Nó chỉ mô tả một thực tế. Khi không còn thân thể và môi trường quen thuộc, những gì ẩn sâu trong tâm sẽ tự động lộ diện. Một chi tiết thường được nhắc đến khi nói về trung âm là con số 49 ngày. Rất nhiều người tin rằng, sau khi chết, con người sẽ ở trung ấm đúng 49 ngày rồi mới tái sinh. Nhưng Geshe Georges Dreyfus cho rằng cách hiểu đó quá cứng nhắc. Trong Phật Pháp Tây Tạng, con số này mang tính biểu trưng và nghi lễ nhiều hơn là một mốc thời gian tuyệt đối. Thời gian ở Bardo không giống thời gian vật lý mà người sống cảm nhận. Có người ở rất ngắn, có người kéo dài hơn. Điều đó phụ thuộc vào nghiệp, vào khuynh hướng tâm và vào mức độ bám chấp. Vì vậy, nếu hiểu 49 ngày như một con số cố định cho tất cả mọi người, thì rất dễ rơi vào hiểu lầm. Một điểm then chốt mà Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh là Bardo vừa nguy hiểm vừa vô cùng quý giá. Nguy hiểm
Vì tâm lúc này dễ bị cuốn theo sợ hãi, ảo giác, phản xạ quen thuộc. Khi không có sự tỉnh táo, những kinh nghiệm trong trung âm có thể trở nên hỗn loạn. Nhưng cũng quý giá, vì chính lúc này, những cấu trúc thô của đời sống đã tạm thời tan rã. Những vai trò, danh tính, trách nhiệm mà con người bám vào khi còn sống không còn tác động mạnh như trước. Tâm, vì thế, có cơ hội tiếp xúc với những tầng sâu hơn của chính nó. Geshe Georges Dreyfus nói rằng, đối với người đã quen tu tập, Bardo có thể trở thành một cơ hội rất hiếm để nhận ra bản chất của tâm. Điều mà khi còn sống, giữa bốn bề đội thường, không phải lúc nào cũng dễ thấy. Điều này cũng giải thích vì sao Phật Pháp Tây Tạng không xem trung ấm như một trạng thái đáng sợ cần tránh né. Nó được xem như một phần của con đường. Nếu con người sống cả đời trong tán loạn, bám chấp và phản xạ vô thức, thì trung âm chỉ là sự tiếp nối của điều đó. Nhưng nếu đã từng học cách quan sát tâm, nhận diện cảm xúc và buông xả dần những dính mác, thì Bardo không hoàn toàn là bóng tối. Nó có thể trở thành một khoảng không gian mở, nơi mọi thứ chưa bị định hình. Geshe Georges Dreyfus cũng nhấn mạnh rằng không nên xem những mô tả về Bardo như bản đồ khách quan của một thế giới bên ngoài. Những gì được nói đến trong kinh văn hay nghi lễ phản ánh kinh nghiệm nội tâm, không phải cảnh vật theo nghĩa vật lý. Nếu đọc với tâm lý tìm kiếm hình ảnh ly kỳ, người ta rất dễ hiểu sai. Nhưng nếu đọc như một lời nhắc về cách tâm vận hành khi không còn thân xác, thì Bardo trở nên rất gần với trải nghiệm con người. Tập này của hành trình sau hơi thở cuối không nhằm vẽ ra một bức tranh chi tiết về trung ấm để thỏa mãn tò mò. Mục đích chỉ là làm rõ một điều căn bản. Sau khi chết, không phải là đi đâu, mà là ở trong trạng thái nào. Bardo không phải một nơi để đến. Nó là một giai đoạn để đi qua. Và cách con người đi qua giai đoạn đó phụ thuộc rất nhiều vào cách họ đã sống, đã quen với tâm mình như thế nào. Ở tập tiếp theo, hành trình sẽ đi sâu hơn vào chính khoảnh khắc được xem là then chốt nhất. Quá trình chết, khi thân thể dần tan rã và những tầng tâm sâu bắt đầu hiện ra. Đó là lúc mà Phật Pháp Tây Tạng cho rằng, nếu có sự chuẩn bị, con người có thể tiếp xúc với một trạng thái tâm rất đặc biệt. Nhưng để hiểu được điều đó, cần nhìn kỹ hơn vào điều gì thực sự xảy ra khi hơi thở cuối cùng khép lại. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.